sớm đi ra vườn ngô, hoa ngô này các bạn ơi. Những chú ong vo ve đi hút mật đó các bạn. Ăn mật ong là ăn kể cả mật của hoa ngô nhé. Dưới này ngô khác nhưng mà màu hoa nó cũng khác này. Các em ong đang chăm chỉ hút mật.